chị. Các anh chị có phải là người yêu những bông hoa, và với tôi là những bông hoa luôn tạo cho chúng ta có những cái năng lượng tích cực, và mỗi loài hoa cũng sẽ có những cái màu sắc khác nhau, hoa dại hoặc là những cái nơi mà hoa sang trọng, hoa tulip, hoa hồng, vân vân và vân vân. Thì mỗi cái loài hoa tôi cảm nhận rằng đều có nét đẹp giống y như là những cái bông hoa là được ví như là những phụ nữ. Mỗi phụ nữ chúng ta, nếu như chúng ta bồi đắp cho những cái trong cái tâm hồn của chúng ta đẹp hơn mỗi ngày, thì mỗi người phụ nữ đều có những cái nét đẹp, và nét đẹp ấy tô điểm thêm bởi những cái tâm hồn đẹp. Và ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các anh chị biết về mẫu gạch bông gió flower, những bông hoa. Thì những bông hoa của gạch thông gió, các anh chị có thể nghe là thông gió, bông gió hoặc là hoa gió, nó đều giống nhau cả, đều lấy gió từ bên ngoài vào bên trong không gian để tạo những cái sinh khí, để đối lưu những cái dòng gió bên trong, để tạo những cái không gian của chúng ta thêm phần sinh khí và sống tươi mát, lấy gió từ bên ngoài vào. Và với cái mẫu bông gió này, các anh chị có thể là làm ở ngoài những cái mảng tường rào, hoặc là làm vách ngăn bên trong, hoặc là các anh chị cũng có thể là tạo một cái điểm nhấn ở trong những cái quán để đưa những cái cây xanh treo lên trên, thì cũng khá là thú vị đấy. Nếu chúng ta biết cái phối giữa cây xanh và gạch bông gió thì luôn luôn tạo một cái cảm giác là ở nơi đó nó có rất là nhiều sinh khí, và các anh chị khách hàng đến những cái quán hoặc là chúng ta ở trong cái ngôi nhà chính, chúng ta cũng tạo những cái cảm giác thư thái lạ thường. Và ngoài ra cái bông gió có sứ mệnh là lấy gió thoáng khí, thì những cái bông gió của Viettiles cũng tạo nên những cái hiệu ứng 3D và đẹp hơn nữa, khi mà cái công trình gạch bông gió là chúng tôi hoàn toàn ép tĩnh và không nung nhiệt, cho nên các anh chị có thể sử dụng gạch bông gió vào không gian sống của mình, coi như là chúng ta cùng bảo vệ môi trường và bảo vệ thiên nhiên. Chúng tôi còn muốn nâng cấp hơn cho cái sản phẩm ở trong cái không gian này, là những cái nơi là chúng tôi đưa đến là tạo ra những công trình đẹp. Những cái công trình này còn tạo nên những cái mảng nghệ thuật để khách hàng khi mà nhớ đến những quán, những nhà hàng, cái mẫu kích thước đặc biệt như là hình tam giác, hình thang và hình chữ nhật, và những cái hình pyramid, hình kim tự tháp, vân vân, thì ở Viettiles đều có. Cho nên là các anh chị yên tâm, thì các anh chị hãy tạo một dấu ấn riêng cho công trình của mình, còn chúng tôi sẽ đồng hành các anh chị để nâng những cái dấu ấn riêng đó càng đẹp, càng sang trọng hơn, càng chất lượng hơn. Đó là cái thông điệp của chúng tôi đưa ra. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị.